Bữa tốt thịt xoài ghê. Mai nè ba mẹ, mai nè. Phát cú vậy. Giống như là vậy. Cái đó là người ta gọi là bắp tay, ngéo tay, ngéo tay. Bò nghe. Con Phúc đi ăn thịt. Gỡ ra đi. Đi sao? Khi nào tới nơi rồi mang.
Vậy không? Hãy chúng ta hãy thử.
1, 2, 3. Wow. Wow. Yummy, yummy. Ăn thử. Ăn thử đi. Cái này ngon nha. Có sôi, có bơ tơ